Xin chào, chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Khi thế hệ thứ 6 của Pokemon được ra mắt, chúng ta đã được giới thiệu một tính năng hoàn toàn mới, đó là tiến hóa Mega. Và tính đến thời điểm mình làm video này, đã có 46 Pokemon có được khả năng Mega Evolve. Trong đó, đa số Pokemon sau khi đạt được hình thái tiến hóa mới này thì sẽ trở nên mạnh vượt trội. Nhưng cũng có những cái tên chẳng quá thay đổi, thậm chí là còn yếu đi khi so với ở hình dạng bình thường. Vậy đâu là những Pokemon Mega mạnh và đâu là những Pokemon Mega yếu? Hãy cùng mình đến với video xếp hạng tất cả các Pokemon Mega từ yếu nhất đến mạnh nhất. Đây sẽ là phần 1 và khả năng cao là content này sẽ có khá nhiều phần đấy. Bọn mình sẽ dựa vào chỉ số và đặc điểm của các Pokemon trong database để xếp hạng, và video sẽ có rất nhiều ý kiến mang tính cá nhân. Hy vọng các bạn sẽ để lại cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Ủa? Pokemon này có Mega hả? Không nhớ là Pokemon này có Mega luôn. Đó là phản ứng của rất nhiều bạn khi chợt nhớ đến việc Audino có thể tiến hóa Mega. Pokemon của Gen 5 này khi ở hình dạng căn bản vốn đã sở hữu một bộ chỉ số có thể nói là vô dụng và không thể đảm nhiệm bất kỳ một vai trò nào trong đội hình. Vì vậy, dù có được cộng thêm 100 điểm chỉ số sau khi Mega Evolve thì mọi thứ cũng chẳng quá thay đổi. Các chỉ số phòng thủ đều là 126, nhưng nếu để đưa Mega Audino nhiệm vụ phòng thủ thì ngoài kia còn có những Pokemon bình thường đã thủ trâu hơn rất nhiều, chứ chưa cần xét đến những Pokemon có thể tiến hóa Mega. Đơn hệ thường bị đổi thành song hệ thường tiên còn khiến cho Pokemon này bị khắc chế nhiều hơn, chưa kể là hai hệ độc và thép còn là hai hệ thông dụng, nên chắc chắn Mega Audino không thể trở thành một tanker chất lượng được. Ability Healer gần như là điểm sáng hiếm hoi của Audino, cả Mega lẫn không Mega. Nhưng như vậy là không đủ để giúp cho Pokemon này được đánh giá cao hơn. Vì vậy, Mega Audino theo mình sẽ là Pokemon Mega kém nhất ở thời điểm này. Đã từng có những màn thể hiện rất ổn trên anime, nhưng khi được chuyển vô trong game, Mega Abomasnow lại trở thành một cục tạ rất nặng. Thứ tệ nhất của Pokemon này chắc chắn là song hệ siêu hải chủ, cỏ và băng, khiến cho Abomasnow bị tận 7 hệ khắc chế, trong đó có hệ lửa sẽ gây X4 sát thương. Tất nhiên là trong game thì Pokemon của Gen 4 này không có khả năng thổi bay những ngọn lửa như trong anime đâu nhé. Một Abomasnow bình thường ở thời điểm hiện tại có thể tận dụng Ability Snow Warning để tạo bão tuyết, rồi kích hoạt màn trắng Aurora Veil để giảm sát thương phải nhận. Tuy nhiên, Pokemon này chỉ mới có thể học được Aurora Veil ở thế hệ thứ 8 mà thôi, tức là Mega Abomasnow hoàn toàn không có chiêu thức này, nên đúng nghĩa là Mega Abomasnow chỉ có thể đâm đầu vào đối thủ rồi spam Blizzard. Blizzard không bao giờ hụt trong bão tuyết, cùng Special Attack là 132, có vẻ cũng ổn cho Mega Abomasnow. Nhưng nếu nhìn nhẹ qua tốc độ chỉ là 30, thì Pokemon này chẳng khác gì một cái bao cát tập đánh của kẻ địch. Ngay cả khi người chơi có sử dụng chiến thuật Trick Room thì sự lựa chọn Mega Abomasnow cũng không tối ưu cho đầu ra sát thương. Nhìn chung thì Mega Abomasnow chỉ tốt hơn Mega Audino một chút nhờ có Ability hữu dụng, chứ những điều còn lại thì cũng chẳng khá hơn là mấy. Một ví dụ của cái tên tốt hơn Mega Abomasnow trong Trick Room là Mega Camerupt. Tốc độ còn ở đáy xã hội hơn, công đặc biệt nhỉnh hơn đôi chút và được hỗ trợ từ Ability Sheer Force, nên Mega Camerupt chắc kèo đánh trước hơn và đánh sẽ đau hơn khá nhiều so với Mega Abomasnow. Song hệ lửa và đất của Mega Camerupt cũng là một song hệ khá tốt, nên chắc chắn Pokemon này sẽ được xếp trên Mega Abomasnow. Tuy nhiên, Mega Camerupt cũng chỉ có thể tốt hơn hai Pokemon kia, chứ vẫn phải đứng dưới rất nhiều những cái tên mạnh mẽ khác. Bộ chỉ số của Mega Camerupt cũng không quá đặc biệt, khả năng tấn công cũng chẳng mạnh vượt trội, các chỉ số phòng thủ chỉ ở ngưỡng 100 và phải nhận X4 sát thương từ hệ nước, thì không có Trick Room hoặc không thể one hit KO được khắc tinh, để rồi bị phản công bởi một đòn hệ nước, thì chính Pokemon này mới là người ra đi. Cứ ngỡ sau khi tiến hóa Mega và được bổ sung thêm hệ rồng
thì Ampharos sẽ trở nên mạnh mẽ hơn và đáng để sử dụng hơn. Tuy nhiên, chỉ có vế mạnh mẽ hơn là đúng khi Special Attack của Mega Ampharos được tăng lên thành 165 điểm. Nhưng còn vế đáng để sử dụng hơn thì hoàn toàn bị phá vỡ bởi cái tốc độ không tăng mà còn bị giảm xuống thành 45 điểm. Ampharos bình thường đã bị chê vì là một Pokemon hệ điện mà có tốc độ quá thấp. Giờ lên Mega còn chậm hơn nữa thì chúng ta lại phải mang em nó vô Trick Room để chơi. Với chỉ số tấn công đặc biệt cao thì Mega Ampharos cũng sẽ đáng sợ trong căn phòng xảo thuật. Nhưng điểm hạn chế của Pokemon này là song hệ điện rồng khiến cho những chiêu thức stab của Mega Ampharos có độ cover không cao. Tính ra thì các chiêu thức hệ điện và rồng chỉ có thể khắc chế được 3 hệ là nước, bay và rồng. Ở trong thời kỳ Mega lên ngôi, những Pokemon có hệ bay thường sẽ được gắn nhẹ thêm hệ rồng nên sẽ giảm sát thương từ hệ điện. Từ đó, Mega Ampharos chỉ có thể khắc chế được hệ nước và rồng. Và nếu các bạn mở bể chiêu thức của Pokemon này ra để xem thì còn thất vọng tột độ vì sự hạn hẹp của các chiêu thức mà Ampharos có thể học được. Tóm lại, Mega Ampharos mang hệ điện nhưng rất chậm, là một Pokemon tấn công mạnh trong Trick Room, nhưng song hệ và bể chiêu thức lại không ủng hộ cho em nó, nên đành phải nằm trong nhóm những Pokemon Mega tệ nhất ở thời điểm này. Ở vị trí thứ 44 sẽ là Mega Burnet. Sở hữu khả năng tấn công ngang ngửa với Mega Ampharos, nhưng phần còn lại của bộ chỉ số thì u là trời. Mỏng và chậm, một đòn Shadow Sneak có khi cũng đủ xin cái mạng của Mega Burnet. Với speed lưng chừng thế này thì cũng chẳng thể đem Pokemon này vô Trick Room được. Tệ vậy mà tại sao Mega Burnet lại đứng trên Mega Ampharos? Đó là vì Pokemon này may mắn được sở hữu Ability Prankster, Will-O-Wisp, Confuse Ray, Thunder Wave hay thậm chí là cả Destiny Ball sẽ là những chiêu thức mà Mega Burnet có thể sử dụng. Nhưng như vậy vẫn là chưa đủ để giúp Mega Burnet có một vị trí cao hơn. Đầu tiên là vì Pokemon này không có Light Screen hay Reflect, nên Mega Burnet chỉ có thể gây ảnh hưởng hiệu ứng lên các đối thủ đang đối mặt trực tiếp. Còn về lâu về dài trong trận hay góp sức cho các đồng đội thì sẽ không tốt cho lắm. Thứ hai là như đã nói, Pokemon này khá mỏng và còn bị khắc chế bởi tận 2 đòn đánh ưu tiên là Shadow Sneak và Sucker Punch. Dù cho có attack rất tốt và cũng học được cả hai chiêu có độ ưu tiên đó, nhưng vì tốc độ lưng chừng nên khả năng cao là Mega Burnet còn không thể đua tốc trong việc sử dụng chiêu thức ưu tiên. Thậm chí, có khi Prankster cũng không thể giúp Mega Burnet thi triển các chiêu thức hiệu ứng trước Shadow Sneak của đối thủ. Và cuối cùng, mang đơn hệ ma nhưng lại là một tay đấm vật lý, nên chiêu thức tốt nhất của Pokemon này chỉ là Shadow Claw. Phantom Force thì mạnh hơn, nhưng chiêu này sẽ chỉ có thể khai triển sau một lượt nên cũng chẳng thể nói là tốt. Nói chung, Mega Burnet là một Pokemon được xây dựng cực kỳ rối rắm và khó chơi. Có tiềm năng đấy, Ability cũng tốt đấy, nhưng để tìm một đội hình và một chiến thuật hợp lý để nhét em nó vào sẽ là vô cùng khó và không đáng cho lắm. Sableye khi ở hình dạng căn bản cũng là một Pokemon có Prankster nhưng lại được thay đổi thành Magic Bounce sau khi tiến hóa Mega. Với Ability này, Mega Sableye rất thích hợp để tiên phong ra trận nhằm ngăn cản những đối thủ đặt bẫy. Sở hữu cả phép cao nên có vẻ Pokemon này rất hợp với meta đánh đôi. Song hệ bóng tối và ma chỉ bị mỗi hệ tiên khắc chế. Bộ chỉ số thiên về phòng thủ, cộng thêm Toxic và Recover thì có thể nói Mega Sableye sở hữu mọi tố chất để trở thành một tanker. Tuy nhiên, nếu xét kỹ lại thì bộ chỉ số này của Mega Sableye là quá tệ so với một Pokemon đã tiến hóa Mega. Các chỉ số phòng thủ của Mega Sableye còn tệ hơn cả Pokemon đứng cuối bảng Mega Audino. Vì vậy, Mega Sableye có thể leo lên được vị trí này đã là một sự thành công rồi. Chứ thật lòng mà nói, cho một Pokemon tiến hóa Mega chỉ để tận dụng Ability Magic Bounce, sau đó thì mang danh là có các chỉ số phòng thủ cao nhất bảng chỉ số nhưng lại chẳng bằng một Pokemon bình thường. Cho Sableye tiến hóa Mega có thể xem là một sự phí phạm. Có khi sử dụng Sableye ở hình dạng bình thường với Ability Prankster còn tốt hơn. Mega Glalie cũng là một Pokemon khiến cho nhiều người phải cảm thấy đáng tiếc. Chỉ số tấn công đều bằng 120 và còn được hỗ trợ thêm từ Ability Refrigerate, nên khả năng gây sát thương của Pokemon này là rất đáng để mong chờ. Nhưng rồi, với tốc độ chỉ là 100, khiến cho tỷ lệ được ra đòn trước của Mega Glalie trong thời đại Mega cũng chỉ là 50-50. Đánh trước thì tốt, còn nếu bị đánh sau hoặc không thể dứt điểm đối thủ thì với sự chống chịu yếu kém mà còn mang đơn hệ băng
thì Mega Clearly chỉ có mà xác định lên bảng. Mega Clearly chắc chắn sẽ có ích trong một số trường hợp, nhưng chỉ số tăng thế này thì mang lại cho người chơi cảm giác chưa tới. Trainer nào mà quyết định sử dụng Pokemon này sẽ phải hy vọng rất nhiều vào sự may mắn, xem có gặp được đối thủ chậm hơn hay không, nên đây không phải là một cái tên có thể phát huy hết được sức mạnh của tiến hóa Mega. Mega Pidgeot có tốc độ nhanh hơn và sức tấn công cũng mạnh hơn đáng kể khi so với Mega Clearly. Tuy nhiên, Mega Pidgeot lại sở hữu tỷ lệ tự hủy rất cao vì ability của Pokemon này là No Guard. Pokemon có No Guard sẽ luôn đánh trúng mục tiêu khi ra đòn, nên Mega Pidgeot có thể tha hồ tự tin mà spam Hurricane. Nhưng ngược lại, các chiêu thức khi tấn công vào Pokemon có No Guard cũng không bao giờ miss. Ví dụ như Thunder, Blizzard hay Stone Edge sẽ luôn đánh trúng Mega Pidgeot. Và không thể nào hợp lý hơn khi Mega Pidgeot mang song hệ thường và bay bị khắc chế toàn tập bởi những chiêu thức rất mạnh này. Dù biết hiếm khi các trainer sẽ mang những chiêu thức có tỷ lệ hụt cao như vậy vào trận, nhưng vẫn còn đó Rock Slide cũng rất phổ biến. Thật sự khó để có thể giải thích cho nước đi này của nhà sản xuất. Không biết đây có phải là sự nâng cấp cho Pidgeot hay là dìm em nó xuống. Thôi thì dù sao cũng có tốc độ cao và sức tấn công khá đau. Mega Pidgeot có thể nói là cũng tốt hơn khi còn ở hình dạng căn bản nhiều rồi. Sau khi tiến hóa Mega, Altaria được thay đổi từ song hệ rồng và bay thành mang song hệ rồng và tiên. Điều này giúp cho Mega Altaria chỉ còn phải nhận x2 sát thương từ hệ băng thay vì x4 khi còn ở hình dạng bình thường. Tuy nhiên, bộ chỉ số của Mega Altaria khiến nhiều người phải cảm thấy bối rối, không biết phải làm gì với Pokemon con rồng chấu tiên này. Mega Altaria chắc chỉ có một cách chơi duy nhất là phải làm sao cho Pokemon này nhảy thành công một vũ điệu rồng để cải thiện tốc độ cũng như tăng thêm khả năng tấn công vật lý. Nếu có thể outspeed đối thủ và có thêm sự trợ giúp từ Ability Pixelate, Mega Altaria hoàn toàn có thể trở thành một Sweeper. Nhưng liệu Pokemon này có còn sống sót sau khi sử dụng Dragon Dance? Và một bậc tăng speed liệu có đủ để Mega Altaria chắc suất đánh trước? Câu trả lời cho cả hai câu hỏi chắc sẽ là không. Vì vậy, Mega Altaria là một Pokemon rất khó chơi và không mạnh như những gì chúng ta kỳ vọng, dù được sở hữu một ability rất tốt. Là một á thần hùng mạnh khi ở hình dạng căn bản, nhưng khi trở thành Mega Garchomp thì Pokemon này lại bị hắt hủi một cách không thương tiếc. Không hiểu vì lý do gì mà sau khi Mega Evolve, Garchomp đã bị giảm 10 điểm tốc độ xuống thành 92 điểm, dù trước đó speed căn bản của á thần này cũng chẳng quá tốt. Với song hệ rồng và đất, hệ băng là khắc tinh cực kỳ đáng sợ của Mega Garchomp. Và trong thời buổi đi đâu cũng gặp mấy con rồng bay thì Ice Beam là chiêu thức gần như luôn có trong mọi đội hình. Thậm chí là còn có thể có nhiều hơn là một thành viên của Ice Beam. Thế là Mega Garchomp cũng vô tình trở thành một nạn nhân. Special Defense chỉ là 95. Một đòn Ice Beam là quá đủ để á thần này dù đã Mega cũng phải đợi ED. Có Short Dance nhưng đố mà Mega Garchomp dám nhảy. Cũng may mắn là sức tấn công vật lý được tăng mạnh lên 170 nên Garchomp cứ thế mà đánh chay thôi. Liều mạng và gặp may thì Mega Garchomp chắc cũng đánh bại được một hoặc hai đối thủ. Mega Heracross sở hữu chỉ số Attack căn bản đứng top 2 trong thế giới Pokemon hiện nay. Nhưng cái trend tiến hóa Mega là liền bị giảm 10 điểm tốc độ lại được nhà sản xuất áp dụng lên Pokemon này. Từ 85 rớt xuống 75, có vô Trick Room cũng chưa chắc được đánh trước, phải nói là cay thật sự. Cay cho cái chỉ số Attack cao ngất trời, cay cho Ability Skill Link rất bá đạo mà có khi còn chưa được thể hiện vì với song hệ bọ và giác đấu, Mega Heracross phải nhận x4 sát thương từ hệ bay. Và như đã nói, trong thời buổi Mega thịnh hành, không có mấy con chim bay thì cũng có mấy con rồng bay. Thậm chí có mấy con không phải rồng cũng chẳng phải chim cũng biết bay. Thì cửa sống nào dành cho Mega Heracross cơ chứ? Thật ra thì cũng có phần hên xui vì các chỉ số phòng thủ của Pokemon này đều vượt ngưỡng 100 nên vẫn có khả năng Mega Heracross chống chịu được một vài đòn đánh từ đối thủ để rồi phản công. Tuy khó để sweep được cả team bạn, nhưng nếu giải quyết được ít nhất là đối thủ chủ lực thì Mega Heracross cũng được xem là hoàn thành nhiệm vụ. Đã có Mega Heracross thì không thể thiếu Mega Pinsir.
được thêm hệ bay và thay đổi ability thành Air Relay sau khi tiến hóa. Mega Pincer với chỉ số Attack 155 tiếp tục được xếp vào nhóm tấn công cực kỳ mạnh. Và dù song hệ bọ và bay có bị nhận X4 sát thương từ hệ đá, thì với chỉ số Defense 120, Mega Pincer vẫn có thể tự tin setup với Short Dance để đẩy sức tấn công của bản thân lên chạm nóc rồi bắt đầu càn quét. Nhưng tất nhiên, đã bị đứng ở vị trí này thì mọi thứ với Mega Pincer đâu thể dễ dàng như vậy được. Ngoài bị khắc chế nặng nề bởi hệ đá, thì lửa, điện, bay và băng cũng là những hệ khắc tinh của Mega Pincer. Và đa số các chiêu thức của các hệ đó lại chuyên về gây sát thương đặc biệt. Special Defense 90 cùng HP 65. Có lẽ Mega Pincer cũng sẽ tiếp tục trở thành một nạn nhân khác của Ice Beam giống như Mega Garchomp. Phải chi nhà sản xuất không tăng quá nhiều vào các chỉ số phòng thủ để cộng thêm vào tốc độ khi sức mạnh của Mega Pincer đã không bị lưng chừng như thế này. Và đó là 12 cái tên đầu tiên trong bảng xếp hạng này của mình. Nói cách khác, 12 Pokemon mình vừa nhắc đến là những Pokemon tiến hóa Mega yếu nhất theo nhận định của mình. Các bạn có suy nghĩ và cảm nhận như thế nào về những Pokemon đó? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp cho bọn mình? Hãy cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!